Ngọc Nhi xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang cùng theo dõi bản tin quốc tế sáng trên kênh FBC. Bản tin hôm nay, ngày 25 tháng 7 sẽ gồm những thông tin đặc biệt sau đây. Trước lời cảnh báo của một chuyên gia Trung Quốc rằng Hoa Kỳ không có cửa xen vào cuộc chiến ở eo biển, ngay lập tức Đài Loan và Mỹ liền có động thái cứng rắn, tiến hành diễn tập đánh chặn tên lửa Trung Quốc ngay trên lãnh thổ Mỹ. Hơn thế, Mỹ đang cân nhắc một dự luật mới tăng cường tiếp sức Đài Loan trước thách thức từ chính quyền Bắc Kinh. Cũng liên quan đến hòn đảo, đài CNN lưu ý Đài Loan đang bước vào Thế chiến thứ 3, đối đầu với các hacker Trung Quốc. Nói về mối quan hệ rạn nứt Mỹ-Trung, vì sao Bắc Kinh cảnh báo Mỹ đừng trở thành thiên đường cho tội phạm trú ẩn. Mỹ-Ấn sẽ thúc đẩy ngoại giao vaccine cạnh tranh với Trung Quốc. Thấy mập mờ, Mỹ cân nhắc siết trừng phạt xuất khẩu dầu Iran sang Trung Quốc. Ở một diễn biến khác, có phải Nga đã thử nghiệm thành công tách khỏi World Wide Web? Úc tuyên bố sẵn sàng hứng mọi đòn đáp trả của Trung Quốc để bảo vệ chủ quyền. Tin nóng, mưa lũ Trung Quốc nhiều người nghi chết đuối khi hàng trăm ô tô mắc kẹt dưới đường hầm. Phát hiện biến thể Covid-19 mới, liệu có đáng lo ngại? Xin mời quý vị theo dõi nội dung chi tiết trong bản tin ngay sau đây. Liberty Times hôm 24 tháng 7 đưa tin quân đội Đài Loan sẽ sớm khai hỏa tên lửa Patriot 3 tại thao trường thử nghiệm tên lửa White Sands của Mỹ ở New Mexico. Taiwan Times dẫn lời giới chức quân sự cho hay Đài Loan sẽ sử dụng tên lửa Patriot 3 để đánh chặn một máy bay không người lái được dùng để mô phỏng tên lửa tầm trung của Trung Quốc. Các quan chức này còn cho biết các cuộc diễn tập tên lửa Patriot với Đài Loan sẽ được tổ chức 2 năm một lần và chỉ được tiến hành ở Mỹ do vấn đề an ninh. Vì thế, một đội vận hành tên lửa gồm 40 người từ hòn đảo sẽ được cử đến thao trường White Sands. Được biết, Đài Loan đã chi 179,14 tỷ Đài tệ, tương đương 6,38 tỷ đô la Mỹ, để mua 6 hệ thống tên lửa Patriot 3 và nâng cấp 3 hệ thống Patriot 2 hiện có. Theo Liberty Times, Đài Loan và Nhật Bản là những quốc gia, lãnh thổ duy nhất tiến hành các vụ thử tên lửa trên lãnh thổ nước Mỹ. Cũng liên quan đến hợp tác quân sự giữa Mỹ và Đài Loan, trang tin Focus Taiwan đưa tin, Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Thượng viện Mỹ vừa qua đã thông qua dự luật Ủy quyền Quốc phòng quốc gia cho năm 2022. Trong đó có các điều khoản tăng cường quốc phòng giữa Mỹ và hòn đảo. Theo đó, dự luật yêu cầu Bộ Quốc phòng Mỹ xúc tiến hỗ trợ Đài Loan, cải thiện khả năng phòng thủ, tăng cường hợp tác quốc phòng, nỗ lực ngăn chặn đáp trả việc Trung Quốc sử dụng vũ lực thay đổi hiện trạng Đài Loan. Trong khi đó, dự luật này cũng viết rằng Mỹ sẽ xem xét tính khả thi về hợp tác giữa vệ binh quốc gia và Đài Loan. Hiện Hạ viện đang xem xét dự luật trên. Trong khi phải đối mặt với áp lực quân sự gia tăng từ phía Trung Quốc, Đài Loan còn chuẩn bị lực lượng đối phó các cuộc tấn công mạng từ nước láng giềng. Đài CNN của Mỹ gọi đây là chiến tranh thế giới thứ 3. Theo ông Chen Hungwei, Cục trưởng Cục An ninh mạng Đài Loan ước tính, có khoảng từ 20 đến 40 triệu các cuộc tấn công mạng nhắm vào hòn đảo mỗi tháng. Ông còn tiết lộ rằng, dựa trên hành vi và phương thức của các hacker này, chúng tôi tin rất nhiều các cuộc tấn công trên là được thực hiện bởi nước láng giềng. Ý ông muốn ám chỉ Trung Quốc đại lục. Theo công ty an ninh mạng Recorded Future, các nhóm hacker của Trung Quốc liên tục nhắm vào những tổ chức trong ngành công nghiệp bán dẫn của Đài Loan để lấy mã nguồn, kích phát triển phần mềm và mẫu thiết kế chip. Được biết, Đài Loan là nền kinh tế nắm vị thế áp đảo trên thị trường sản xuất chip điện tử. Chuỗi cung ứng toàn cầu đang ngày một phụ thuộc vào hòn đảo này. Ngoài ra, vị quan chức Đài Loan còn nhấn mạnh mối nguy từ các cuộc tấn công mạng. Bởi vì hoạt động của chính phủ ở Đài Bắc phụ thuộc rất nhiều vào Internet. Ông Chen Hungwei nói rằng cơ sở hạ tầng quan trọng của chúng tôi, chẳng hạn như khí đốt, nước và điện được số hóa cao. Vì vậy, chúng tôi dễ dàng trở thành con mồi của các hacker. Vì thế, Đài Bắc đang sử dụng hàng loạt các biện pháp mạnh mẽ hơn để lấp các lỗ hổng công nghệ. Hồi đầu tuần này, Mỹ và các đồng minh bao gồm NATO, Liên minh châu Âu cùng nhiều nước phương Tây khác đã lên tiếng cáo buộc Trung Quốc đứng sau chiến dịch tin tặc toàn cầu. Đây là lần tập hợp liên minh đông đảo nhất để công khai nêu đích danh Bắc Kinh do thám trong môi trường ảo. Đáp lại, Bộ Ngoại giao Trung Quốc gọi những cáo buộc trên là vô căn cứ và hoàn toàn ác ý. Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc cũng chỉ trích chính quyền Đài Bắc sử dụng các cuộc tấn công mạng để bôi nhọ đại lục nhằm đánh lạc hướng dư luận khỏi đợt bùng phát đại dịch dữ dội gần đây ở hòn đảo. Mỹ nên sửa chữa những hành vi sai trái của mình và tích cực hợp tác với Trung Quốc để truy lùng những kẻ bỏ trốn ra nước ngoài, không nên biến mình thành thiên đường an toàn cho tội phạm.
Đây là tuyên bố của Bộ Ngoại giao Trung Quốc vào hôm 23 tháng 7, sau khi giới chức Mỹ chỉ trích chiến dịch săn cáo của chính quyền Bắc Kinh đã cưỡng chế hồi hương một số công dân Trung Quốc đang sinh sống ở Mỹ. Trong buổi họp báo, người phát ngôn Triệu Lập Kiên tuyên bố rằng Trung Quốc thực thi pháp luật dựa trên luật pháp quốc tế. Chúng tôi cũng hoàn toàn tôn trọng luật pháp nước ngoài, đồng thời bảo vệ quyền hợp pháp của các nghi phạm. Ông Triệu còn nhấn mạnh Mỹ hiện là nơi sinh sống của đa số nghi phạm và tội phạm kinh tế Trung Quốc. Trong những năm gần đây, Mỹ đã phản ứng tiêu cực trước yêu cầu hợp tác truy tìm tội phạm bỏ trốn của Trung Quốc. Điều này không chỉ vi phạm tinh thần của Công ước Liên Hiệp Quốc về chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia và Công ước của Liên Hiệp Quốc về chống tham nhũng, mà còn vi phạm các cam kết công khai. Vào hôm 22 tháng 7, Bộ Tư pháp Mỹ công bố cáo trạng buộc tội 9 người là đặc vụ bất hợp pháp của Trung Quốc liên quan đến chiến dịch săn cáo, với ý đồ bắt công dân Trung Quốc hồi hương để đối mặt với các cáo buộc hình sự. Giới chức Trung Quốc từng hé lộ về biệt đội săn cáo thuộc Bộ Quốc an và cho biết đội đặc nhiệm này chuyên trách săn lùng quan chức tham nhũng, tội phạm kinh tế trốn ra nước ngoài. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken sẽ đến thăm Ấn Độ vào thứ Tư tuần tới, gặp gỡ Thủ tướng Narendra Modi và Ngoại trưởng Subrahmanyam Jaishankar. Chuyến thăm của ông Blinken trùng thời điểm với các chuyến công du của Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman đến Trung Quốc và Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đến Đông Nam Á. Ông Blinken dự kiến sẽ đề cập hàng loạt vấn đề quan trọng trong cuộc gặp cấp cao với các nhà lãnh đạo Ấn Độ, một đồng minh thân cận của Hoa Kỳ, đồng thời là thành viên trong bộ tứ kim cương gồm 4 nước Mỹ, Ấn, Nhật, Úc, liên thủ với nhau để kiềm hãm sự trỗi dậy của Trung Quốc. Theo Reuters, việc sản xuất vaccine sẽ là vấn đề được hai phía Mỹ Ấn xem trọng nhất trong cuộc gặp sắp tới. Trước đó, hồi tháng 3, trong hội nghị thượng đỉnh của nhóm bộ tứ, các bên đã thống nhất hậu thuẫn cho hãng dược Ấn Độ Biological E sản xuất ít nhất là 1 tỷ liều vaccine ngừa COVID-19 đến cuối năm 2022, chủ yếu là cung cấp cho các nước Đông Nam Á và Thái Bình Dương, những quốc gia đang tái bùng phát dịch nghiêm trọng. Đồng thời, Washington cũng muốn tranh giành sức ảnh hưởng với Bắc Kinh tại khu vực có tầm chiến lược quan trọng này thông qua chính sách ngoại giao vaccine. Thế nhưng, Ấn Độ, nhà sản xuất vaccine lớn nhất thế giới, sau đó lại chứng kiến cơn sóng thần COVID-19 vô cùng tàn khốc, buộc Mỹ phải viện trợ khẩn cấp về trang thiết bị y tế và vaccine. Washington còn dự kiến sẽ giao thêm cho Ấn Độ 3 đến 4 triệu liều vaccine do Mỹ sản xuất. Tuy nhiên, khi tình hình dịch bệnh ở hai nước có xu hướng được kiểm soát phần nào, Washington đang rất cần New Delhi quay lại đẩy mạnh sản xuất vaccine, đảm bảo đúng kế hoạch đề ra. Ông Blinken hôm thứ Sáu vừa qua cho biết, Ấn Độ là một quốc gia có vai trò rất quan trọng để chống lại đại dịch. Hiện giờ, họ đang tập trung xử lý các vấn đề trong nước. Tuy nhiên, khi nguồn quay vaccine được phục hồi và đạt công suất hoàn chỉnh, Ấn Độ sẽ lại cung cấp hàng tỷ liều vaccine cho thế giới và điều đó sẽ dẫn đến sự thay đổi lớn. Reuters dẫn lời một quan chức Mỹ ngày 23 tháng 7 cho hay nước này đang xem xét thắt chặt các lệnh trừng phạt đối với việc Iran bán dầu cho Trung Quốc, trong bối cảnh Washington chuẩn bị cho khả năng Tehran không muốn quay trở lại bàn đàm phán về khôi phục thỏa thuận hạt nhân hoặc bất ngờ áp dụng đường lối cứng rắn hơn. Cụ thể hơn, vị quan chức giấu tên này nói rằng Iran vẫn rất mập mờ về ý định của mình. Họ chỉ thông báo sẽ không nối lại đàm phán cho đến khi Tổng thống đắc cử Ebrahim Raisi chính thức nhậm chức. Nguồn tin này còn nói với Reuters, nếu Mỹ quay trở lại với thỏa thuận hạt nhân Iran JCPOA thì không có lý do gì để trừng phạt các công ty đang nhập khẩu dầu của Iran. Nhưng nếu triển vọng quay trở lại JCPOA biến mất thì lập trường này sẽ phải thay đổi. Trước đó, tờ Wall Street Journal cũng đưa tin Washington đang cân nhắc thắt chặt việc áp dụng các biện pháp trừng phạt Iran, đặc biệt là liên quan đến Trung Quốc. Đất nước tỷ dân là đối tác thương mại hàng đầu của Iran và là một trong những khách hàng mua dầu lớn nhất của Iran, trước khi cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tái áp đặt các biện pháp trừng phạt đơn phương với nước Cộng hòa Hồi giáo năm 2018. Vào hôm 22 tháng 7, Reuters còn đưa tin tập đoàn xăng dầu China Concord Petroleum của Trung Quốc đang trở thành đầu mối trung tâm đưa dầu mỏ từ Iran và Venezuela ra ngoài, ngay cả khi công ty này từng bị Mỹ đưa vào danh sách đen. Ở một diễn biến khác, Nhật báo kinh doanh RBC của Nga ngày 22 tháng 7 đưa tin Nga đã thành công tách khỏi World Wide Web trong quá trình thử nghiệm Internet chủ quyền vào tháng 6 và tháng 7 năm nay. Đợt thử nghiệm có sự tham gia của toàn bộ doanh nghiệp viễn thông hàng đầu quốc gia này, theo tài liệu từ nhóm làm việc có trách nhiệm cải thiện an ninh mạng của Nga. Tờ Business Insider nói rằng hiện tại họ không thể xác thực báo cáo trên của RBC, trong khi Reuters cho biết không rõ tình trạng mất kết nối kéo dài bao lâu hoặc người dân Nga có nhận ra hay không. Theo RBC, từ năm 2019, Nga đã thông qua luật Internet chủ quyền nhằm trao quyền cho chính phủ Moscow ngắt kết nối khỏi mạng Internet toàn cầu khi đối mặt với các cuộc tấn công mạng. Luật cũng yêu cầu lọc thông tin nhiều hơn, buộc các nhà mạng phải mua và cài đặt các công cụ DPI. Tuy nhiên, đạo luật này bị các nhà hoạt động tự do ngôn luận phản đối mạnh mẽ. Họ cho rằng động thái của chính quyền Nga sẽ khiến không gian mạng bị kiểm soát nhiều hơn giống như ở Trung Quốc.
Trong khi Lầu Năm Góc sắp kết thúc tiến trình rút quân khỏi Afghanistan, Tổng thống Joe Biden vào hôm thứ Sáu ngày 23 tháng 7 cam kết với Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani rằng Washington vẫn sẽ tiếp tục hỗ trợ nhân đạo và ngoại giao. Trong cuộc điện đàm vừa qua, hai nhà lãnh đạo thống nhất quan điểm Taliban gần đây đã đẩy mạnh xâm chiếm, đi ngược với tuyên bố của lực lượng này về ủng hộ đàm phán giải quyết xung đột. Ông Biden dự định sẽ rút quân Mỹ vô điều kiện khỏi Afghanistan đến ngày 31 tháng 8, chấm dứt cuộc chiến dai dẳng kéo dài 2 thập kỷ. Trong khi đó, kể từ tháng 4, Taliban đã nổi dậy mạnh mẽ, chiếm được đa số quận trung tâm và các khu vực biên giới quan trọng, bao vây các thành phố trung tâm trên toàn bộ 34 tỉnh của Afghanistan. Trước những diễn biến căng thẳng đó, ông Biden cam kết Mỹ vẫn sẽ duy trì sự hỗ trợ lâu dài về mặt ngoại giao, giúp Afghanistan hướng đến sự ổn định về chính trị. Chính quyền ông Biden hôm 23 tháng 7 cũng đã thông qua gói hỗ trợ khẩn cấp 100 triệu đô la Mỹ cho những người chuẩn bị di cư khỏi Afghanistan do những tình huống rối ren chồng chất ở quốc gia này. Trong bối cảnh căng thẳng giữa Trung Quốc và Úc leo thang, Canberra vừa qua cho biết đã sẵn sàng hứng chịu bất kỳ đòn đáp trả thương mại mạnh tay nào từ Bắc Kinh. South China Morning Post ngày 23 tháng 7 dẫn lời ông Dan Tehan, Bộ trưởng Thương mại Úc tuyên bố nước này sẵn sàng đương đầu với các đòn đáp trả để bảo vệ chủ quyền đất nước. Ông nói rằng các giá trị của chúng tôi rất quan trọng, đó là thứ mà chúng tôi phải bảo vệ trên hết. Phát biểu của vị quan chức Úc được đưa ra tại Washington khi ông tham dự cuộc họp với quan chức chính quyền Tổng thống Joe Biden thảo luận cách đối phó với các hành động hiếu chiến của Trung Quốc. Theo Bộ trưởng Tehan, cần phải có thêm các công cụ khác để đối phó với hành vi cưỡng bức kinh tế từ Trung Quốc. Ông cũng cho rằng đối thoại trực tiếp sẽ là cách tốt nhất để giải quyết vấn đề. Quan hệ giữa Trung Quốc và Úc đã nảy sinh vấn đề từ năm 2018 khi Canberra cấm gã khổng lồ công nghệ Huawei xây dựng mạng 5G ở nước này. Sang năm 2020, căng thẳng tiếp tục được nâng lên khi Úc thúc đẩy điều tra nguồn gốc COVID-19 và bác yêu sách của Trung Quốc trên Biển Đông. Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga vào hôm qua 24 tháng 7 đã tiếp đón Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đến Tokyo nhân dịp Thế vận hội mùa hè. Pháp sẽ đăng cai sự kiện này vào năm 2024. Sau cuộc gặp, hai bên Nhật-Pháp đã ra thông báo chung, nhấn mạnh sự kiện thể thao Olympic và Paralympic Tokyo là biểu tượng cho thấy tinh thần đoàn kết của thế giới chống lại đại dịch COVID-19. Ông Macron là nhà lãnh đạo G7 duy nhất trong số các nước Anh, Canada, Đức, Ý, Mỹ cộng với Liên minh châu Âu đã đến Nhật Bản nhân sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh. Bên cạnh các vấn đề liên quan đến Olympic, ông Suga và ông Macron cũng cam kết thắt chặt hợp tác song phương và đa phương nhằm tăng cường sức mạnh an ninh quốc phòng, ứng phó hiệu quả với các tuyên bố chủ quyền phi pháp và sự tăng cường hiện diện quân sự của Trung Quốc ở khu vực. Pháp gần đây đã tham gia nhiều tập trận đa phương với Nhật Bản trên biển Hoa Đông và các vùng biển khác của Ấn Độ-Thái Bình Dương, do Pháp cũng có nhiều hòn đảo thuộc chủ quyền lãnh thổ ở khu vực này. Ngoài ra, các nhà lãnh đạo Suga và Macron cũng nêu lên tầm quan trọng của việc phân bổ vaccine nhanh chóng, công bằng trên toàn cầu, đồng thời cam kết sẽ tiếp tục hợp tác chống lại dịch bệnh và biến đổi khí hậu. Liên quan đến tình hình ở tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, sau trận mưa kỷ lục vừa qua, theo South China Morning Post, nhiều người đang mất tích được cho là đã thiệt mạng trong một đường hầm ở thành phố Trịnh Châu. Đây vốn là nơi có hàng trăm xe cộ qua lại, nhưng đã bị nhấn chìm hoàn toàn trong nước chỉ sau 5 phút sau khi cơn mưa lịch sử trút xuống. Hiện nhà chức trách chưa công bố con số thương vong cuối cùng, nhưng rất nhiều người đã đăng bài trên mạng xã hội cho hay họ đang tìm các thành viên trong gia đình bị mất tích, nghi bị mắc kẹt bên trong đường hầm Yingang. Các nỗ lực giải phóng khu vực đang được khẩn trương thực hiện trong 2 ngày nay và một số đoạn đường của đường hầm đã bị ngập sâu đến 2 mét. Chiều hôm 22 tháng 7, tờ Caixin đưa tin nhà chức trách đã xác nhận 2 người thiệt mạng trong đường hầm Yingang. Còn tờ báo Yikai cho biết thi thể một số nạn nhân đã được trục vớt vào hôm 23 tháng 7. Được biết, đường hầm Yingang dài khoảng 2 km, chạy qua khu vực trung tâm thành phố Trịnh Châu đông dân cư. Theo thông báo chính thức của chính quyền, đã có 56 người thiệt mạng và 5 người còn mất tích ở Hà Nam trong trận lụt. Hơn 7,5 triệu người đã bị ảnh hưởng từ thảm họa thiên nhiên này, với hơn 585.000 người buộc phải sơ tán rời bỏ nhà cửa. Trang tin Forbes ngày 23 tháng 7 cho biết một biến thể COVID-19 vừa được phát hiện ở Vương quốc Anh và đã lây lan cho khoảng 16 người tính đến thời điểm hiện tại. Theo cơ quan y tế công cộng Anh, nó có mã khoa học là B1621 được đặt theo trình tự bộ gen. Trước đó, biến thể này cũng xuất hiện ở một số quốc gia khác, trong đó có Mỹ, nơi đang vật lộn chống lại biến chủng Delta. Theo Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu, biến thể này được xác định lần đầu tiên ở Colombia hồi tháng 1 và được liệt vào danh sách đang được điều tra ở Anh. Cũng theo cơ quan y tế công cộng Anh, chưa có bằng chứng nào cho thấy biến thể mới làm tăng khả năng mắc bệnh nặng hoặc làm giảm hiệu quả của vaccine.
Nền du lịch trên toàn thế giới đã rơi vào suy thoái nghiêm trọng do Covid-19. Thế nhưng ngành công nghiệp không khói này cũng chứng kiến những bước nhảy vọt trong năm 2021. Mới đây, một công ty lữ hành có tên là Design Travel ở Munich của Đức đã bắt đầu mở bán vé du hành vào không gian trên những chiếc phi thuyền của hãng Gerwins Galactic do tỷ phú Richard Branson sáng lập. Mỗi tấm vé có giá 250.000 cho chuyến đi kéo dài 1 giờ đến rìa vũ trụ. Tuy nhiên, mỗi hành khách cần phải đảm bảo sức khỏe thật tốt, bao gồm không bị cảm cúm vào thời điểm trước khi khởi hành. Hiện giờ đã có 8 người mua vé và tất cả đều là nam giới, người quản lý của Design Travel cho biết. Ý tưởng này là một bước đột phá với 250.000 đô la Mỹ, bạn có thể là một trong những hành khách đầu tiên bay vào không gian. Trước đây chỉ có nhà du hành vũ trụ mới làm được điều đó. Sau chuyến đi, bạn có thể nói rằng tôi đã làm được, tôi có trải nghiệm thật tuyệt vời, hoặc là tôi đã bước qua một giới hạn nữa. Nhiều người ao ước được làm như vậy, họ muốn mở rộng chân trời của mình. Với những người giàu có, đạt được nhiều thành công trong cuộc sống, họ càng mong muốn có thật nhiều trải nghiệm mang dấu ấn đậm nét hơn nữa. Có vẻ như ngành du lịch không gian đang cất cánh mạnh mẽ, bất chấp những tác động khó lường của đại dịch toàn cầu. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 25 tháng 7 trên kênh FPC. Và những thông tin mới nhất, nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ được chúng tôi cập nhật trong những bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FPC. Mời quý vị đăng ký kênh để theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!